Bây giờ mình sẽ mở cái nắp sau ra và để tiến hành thay pin ha. Thì ở đây nó cung cấp cho mình trong cái bộ pin nó sẽ cung cấp mình hai cái vít, một cây là để mở những cái con ốc ở phía sau này, và một con vít khác là dùng để mở những cái con vít ở trong của gắn cục pin. Bây giờ mình sẽ dùng cái đầu này ha. Sẽ bỏ vô đây. Rồi, có một con không được rồi. Ok, vậy là mở xong rồi. Giờ mình sẽ mở ra. Nhưng mà thấy rất là bụi. Ok. Sẵn đây thì cũng quét luôn, quét bụi cho nó luôn. Rồi. Thì đầu tiên là ở đây có một cái kết nối của pin với mạch chủ ha. Bây giờ mình sẽ gỡ dùng ngón tay cũng còn mình gỡ này ra ha. Rồi. Ở đây nó có hai con vít nè, một con này, hai con này là con dài ha, tháo hai con vít ra luôn. Ở đây nó xài vít ba cạnh nè, mình dùng cái con vít đây. Con này ngắn hơn. Đây nó còn cái miếng dán nè, gỡ ra luôn. Rồi, ok. Trượt ra, lượm lên. Để nhìn kỹ. Design by Apple in California nè. Modeno A1322. Bị ấy.
bây giờ mình sẽ thay cái này vô ha, cái mình mới vô nè. Vít vô. Gắn lại cái kết nối pin. Vậy là coi như xong rồi. Bây giờ mình lắp lại. Ok, gắn hồng vít, bây giờ lật nó lên ha.
lên luôn.